Năm châu bốn bể vinh danh, người quân cách mạng xứng danh anh hùng, người dân cả nước tôn sùng. Trời mưa như thể khóc cùng chúng quân, vun vén bờ cõi nước luôn. Tuy rằng giặc hết nhưng còn tham mô, biết ai thế được mà lo. Công to việc lớn để so với người, bác ơi bác đã đi rồi, mong linh hồn bác đừng rời chúng quân. Để cho bờ cõi nước luôn được êm được ấm, được còn bình yên, chắp tay con nguyện cầu xin cho linh hồn bác được yên nghỉ nhiều. Cảm ơn người đã nâng niu cho dân cho đảng, kính yêu vô cùng. Bài thơ con viết đã dài nhưng chưa tặng hết công ngài đã ghi, mai này dù có chuyện chi chúng con vẫn nguyện khắc ghi ơn này. Kiên cường bất khuất sống hiên ngang, cúi đầu tưởng niệm phút nghiêm trang, khắp bốn phương trời chúng ta nợ người lời ca.